Lưu ý, đây là quá trình mà tôi cảm thấy sẽ giúp tôi có thể tìm ra được phương pháp nghiên cứu phù hợp nhất. Vẫn có thể là có cách khác hiệu quả hơn. Xin chào các bạn, tôi là Lucas Trần. Chào mừng các bạn đến với kênh của tôi. Rất xin lỗi các bạn subscriber của tôi, vì thời gian vừa qua do lịch trình bận rộn nên đã 2 tháng rồi tôi mới có thể ra được video mới. Trong video này, tôi sẽ giải thích chi tiết về các bước trong quy trình chọn phương pháp nghiên cứu UX cho từng dự án. Cách lựa chọn phương pháp nghiên cứu UX phù hợp phụ thuộc vào nhiều yếu tố, bao gồm mục tiêu nghiên cứu, câu hỏi nghiên cứu, đối tượng nghiên cứu, tài nguyên có sẵn và thời gian dành cho nghiên cứu. Trong video này, tôi sẽ lấy một case study tôi đã hoàn thành trước đây để các bạn có thể hiểu dễ dàng hơn về quy trình tôi chọn phương pháp nghiên cứu UX cho case study đó. Tình cờ trong một buổi khi tôi ngồi cà phê cùng một người bạn, tôi được biết rằng người bạn ấy đang cảm thấy rất tức giận vì sự xuất hiện của rất nhiều quảng cáo và những tính năng thu phí trong một app học tiếng Anh tên là Duolingo. Vấn đề là mọi thứ vốn dĩ miễn phí. Tôi khá ngạc nhiên vì trước đây tôi cũng đã từng có những ấn tượng rất tốt với app thời còn tập tành học tiếng Anh. Sau cuộc trò chuyện và một vài phút nghiên cứu phần bình luận về Duolingo trên App Store, tôi nhận ra rằng là sau phiên bản cập nhật 6.1990, số lượng người đánh giá 1 sao và bỏ app tăng chóng mặt. Điều này đã cho tôi cảm hứng để tìm hiểu sâu hơn về nguyên nhân và giải pháp cho vấn đề của Duolingo. Và sau đây là các bước thực hiện. Bắt đầu bằng việc xác định mục tiêu của nghiên cứu. Bạn muốn đạt được điều gì? Những câu hỏi nào bạn muốn trả lời? Bạn đang cố gắng xác nhận một ý tưởng thiết kế, hiểu nhu cầu của người dùng hay là đánh giá tính khả dụng của một sản phẩm? Trong bước này, có thể xác định câu hỏi chính tôi cần trả lời là điều gì đã gây ra hiện tượng Duolingo bị đánh giá 1 sao và số lượng người dùng xóa app tăng cao. Từ câu hỏi này, tôi đặt ra được 3 câu hỏi chính mà tôi cần xoay quanh xuyên suốt quá trình thực hiện nghiên cứu là vấn đề mà người dùng thực sự gặp phải là gì, tính năng hay phần thiết kế nào của app gây ra vấn đề này và vấn đề này ảnh hưởng như thế nào đến hiện tượng đã nêu trên. Từ đó, tôi có được 2 yêu cầu đầu tiên đối với phương pháp nghiên cứu là có được thông tin về vấn đề nhiều người dùng gặp phải và tôi cần quan sát quá trình người dùng sử dụng app. Hãy suy nghĩ về những người bạn muốn nghiên cứu. Họ có đặc điểm chung gì, như là họ ở đâu, khoảng bao nhiêu tuổi, bạn có thể tiếp cận họ bằng cách nào. Trong trường hợp này, tôi đã tìm được một số group dành cho những người sử dụng Duolingo trên Facebook. Đồng thời, bạn tôi cũng có một nhóm bạn học cùng nhau, học bằng Duolingo. Nghĩa là tôi sẽ có thêm một yêu cầu đối với phương pháp nghiên cứu. Đó là tôi có thể tiếp cận người dùng bằng cả hai phương pháp là online và offline. Xem xét các tài nguyên bạn có sẵn, chẳng hạn như là thời gian, ngân sách và nhân sự. Một số phương pháp nghiên cứu có thể tốn nhiều thời gian hoặc là yêu cầu chuyên môn đặc biệt. Đối với case study Duolingo, đây là một case study cá nhân tôi làm từ một ý tưởng ngẫu hứng nên không có nhiều sự chuẩn bị về hầu hết mọi mặt. Tôi sẽ chỉ thực hiện vào thời gian rảnh trong 2 tuần, đồng thời gần như không có ngân sách và sẽ chỉ có một mình tôi thực hiện. Vậy nên tôi có vài yêu cầu tiếp theo về phương pháp nghiên cứu. Đó là không mất nhiều thời gian, không tốn nhiều chi phí và có thể thực hiện một mình vẫn đạt hiệu quả cao. Vậy là bảng yêu cầu đã hoàn thiện. Từ đây sẽ có thể xác định được các phương pháp nghiên cứu thỏa mãn các yêu cầu này là survey, khảo sát, usability testing, quan sát tính khả dụng của ứng dụng và in-depth interview, phỏng vấn sâu 1-1. Survey sẽ giúp tôi trả lời được câu hỏi vấn đề nhiều người dùng gặp phải nhất là gì, ảnh hưởng của vấn đề đó nghiêm trọng như thế nào, đồng thời cung cấp một số thông tin về thói quen và thời lượng sử dụng app cũng như một số thông tin cơ bản của người dùng. Sau khi đã có được những dữ liệu từ survey, tôi sẽ có cơ sở đặt ra những câu hỏi mở chi tiết hơn về trải nghiệm của người dùng trong buổi in-depth interview. Đi cùng với đó là phương pháp usability testing để có thể ghi lại được quá trình họ trải nghiệm sử dụng app, cung cấp thêm dữ liệu để phân tích về insight của người dùng. Và các bạn có thể thấy, 3 phương pháp trên đều thỏa mãn các yêu cầu, đó là không mất nhiều thời gian, không tốn nhiều chi phí và có thể thực hiện một mình và vẫn đạt được hiệu quả cao. Vậy là với các bước trên, tôi đã chọn ra được các phương pháp nghiên cứu UX phù hợp cho case study của mình. Các bạn hãy thử sử dụng phương pháp này cho dự án của mình. Nếu thấy hiệu quả, hãy quay lại đây, cho tôi một like, một subscribe và comment phía dưới để tôi có thêm động lực ra những video tiếp theo.
Còn nếu bạn có cách nào hay hơn, hiệu quả hơn thì cũng hãy comment để giúp những người khác có thể cải thiện quy trình làm việc của họ. Cảm ơn các bạn vì đã theo dõi video của tôi. Xin chào và hẹn gặp lại.